Chào các bạn, hôm nay mình chia sẻ về hội chứng ống cổ tay. Những cái triệu chứng của hội chứng ống cổ tay như là tê tay, đau nhức bàn tay hoặc là giảm khả năng cầm nắm. Tuy nhiên chúng ta cần phân biệt với tê tay do thoát vị đĩa đệm, thoái hóa đốt sống cổ cũng như là những cái bệnh lý liên quan đến mạch máu hay là bệnh tiểu đường. Vì vậy mà chúng ta cần đến bệnh viện làm những cái xét nghiệm cận lâm sàng để chẩn đoán cho chính xác. Bàn tay của chúng ta có một cái dây chằng ngang đi qua cái vùng cổ tay và cái hệ thống thần kinh giữa đi lòn ở dưới cái dây chằng ngang này. Nó chi phối hoạt động của ngón cái, ngón trỏ, ngón giữa và một phần của ngón áp út. Qua cái quá trình làm việc hoạt động lâu ngày, nhất là khi chúng ta có những cái vận động mà nó cọ sát nhiều với cái vùng cổ tay, thí dụ như chúng ta lái xe, chúng ta sử dụng máy tính, chúng ta lao động, cầm những cái công cụ lao động mà nó cọ sát nhiều với cái vùng cổ tay, nó sẽ làm cho cái phần dây chằng ngang này nó dày lên và ngày càng bị xơ cứng. Nó sẽ chèn ép cái hệ thống dây thần kinh giữa và làm cho chúng ta bị tê tay. Tây y sẽ giải quyết bằng cách dùng thuốc, dùng nẹp, có thể chích thuốc corticoid ngay tại vùng cổ tay này. Vì lâu dài nó có thể làm xơ cứng cái thần kinh ngay cổ tay. Và khi đã sử dụng thuốc corticoid rồi thì cái giải pháp cuối cùng cũng sẽ là phẫu thuật. Và các bạn biết rồi, khi chúng ta phẫu thuật thì nó sẽ hạn chế những cái hoạt động của bàn tay của chúng ta như thế nào. Diện chẩn sẽ có những cái giải pháp nhẹ nhàng hơn. Vì đây là trường hợp chúng ta đang bị tắc nghẽn mạch máu nuôi các ngón tay. Vì vậy mà chúng ta phải bấm bộ thông nghẽn ngạt. Nó chỉ gồm có 4 huyệt thôi. Thứ nhất là huyệt 14 nằm dưới chân lỗ tai bên trái, bên phải. Huyệt 275 bên trái, bên phải. Huyệt 61 nằm ngay hốc mũi bên trái, bên phải. Và huyệt 19 nằm dưới chân mũi. Sau đó chúng ta sẽ bấm bộ vị gồm các huyệt 100 ở dưới đuôi chân mày bên trái, bên phải. Huyệt 130 là giao điểm của đường cong chân mày và đuôi con mắt kéo ra bên trái, bên phải. Huyệt 460 từ huyệt 130 kéo ra bên trái, bên phải. Huyệt 191 là giao điểm của cái đường ngang giữa trán đi qua huyệt 103 và từ huyệt 460 kéo lên, nó nằm ở trong cái phần chân tóc. Chúng ta dò tìm điểm đau bên trái, bên phải. Cuối cùng là huyệt 28 từ chân mũi kéo ra, huyệt 130 kéo xuống, nó nằm ở dưới cái xương gò má bên trái, bên phải. Sau khi bấm bộ vị xong thì chúng ta sẽ bấm bộ điều chỉnh co cơ gồm các huyệt. Thứ nhất là huyệt 19. Cái đến là huyệt 16 nằm ở chân lỗ tai mé trên bên trái, bên phải. Cái đến là huyệt 61 bên trái, bên phải. Cái đến là huyệt 156 mé ngoài đường cong ụ cầm chân mũi kéo xuống bên trái, bên phải. Cái đến là huyệt 127 ngay cái hõm ở môi dưới. Cuối cùng là huyệt 477 từ đầu mày chết lên vào mé trong bên trái, bên phải. Sau đó chúng ta sẽ bấm bộ vị tiếp lần thứ hai, tức là các huyệt 100, 130, 460, 191 và 28. Sau khi đã bấm xong bộ huyệt, chúng ta sẽ dùng cái giò tiếp tục tác động vào các vùng phản chiếu trên mặt. Chúng ta tác động vào vùng đuôi chân mày, đuôi mắt và vùng thái dương, dò tìm điểm đau. Chúng ta cũng tác động vào cái vùng chân tóc này ở hai bên trán. Chúng ta cũng tác động vào cái vùng từ thái dương kéo vào vùng tóc.
chúng ta cũng tác động vào cái vùng huyệt 28 là vùng phản chiếu của cổ tay. Chúng ta dò tìm điểm đau, và chúng ta cũng còn một cái phản chiếu nữa, đó là cái đồ hình phản chiếu của loa tai trên khuôn mặt. Chúng ta thấy ngay vùng thái dương này nó phản chiếu cái bàn tay, và cái bàn tay này nó cũng được phản chiếu trên cái loa tai. Vì vậy mà chúng ta có thể dùng cái que giò tác động vào cái vùng ở mé trên của loa tai, hoặc là chúng ta dùng tay dây ấn vuốt vào cái vùng loa tai. Sau đó chúng ta sẽ tác động tiếp vào phần bàn tay. Chúng ta tác động trực tiếp vào vùng cổ tay nơi đang bị đau, và chúng ta cũng tác động vào ở mé vùng đối xứng. Rồi chúng ta tiếp tục tác động vào cái vùng ngón giữa ngay cái khớp thứ nhất này, và chúng ta có thể làm một cái đồng ứng. Chúng ta gập ngón tay giữa lại, chúng ta hình dung đây là đầu, thì đây sẽ là vùng cổ vai gáy. Chúng ta dùng tay chúng ta tác động vào cái vùng cổ vai gáy này, chúng ta mò tìm điểm đau, điểm cộm. Chúng ta dây đến khi mà hết cộm, hết đau. Rồi chúng ta cũng dây vào cái vùng hai ngón tay tương ứng với hai cánh tay của chúng ta, bởi vì chúng ta cũng cần làm cho máu được lưu thông trên toàn bộ cánh tay của chúng ta. Chúng ta dây vuốt vào hai ngón tay này, và nếu chúng ta xem đây là một cánh tay thì ngay đây tương ứng với khuỷu tay, thì ngay đây sẽ là vùng cổ tay của chúng ta, vốn là cái vùng đang bị tắc nghẽn. Chúng ta sẽ tác động vào cái vùng khớp thứ nhất này. Sau đó chúng ta lại tiếp tục dùng que giò tác động vào vùng cổ. Khi chúng ta cúi xuống, chúng ta thấy có một cái G, từ đó là điểm của C1. Theo chuyên môn thì từ C1 cho đến xuống C7, và cái đốt T1 luôn, nó sẽ giải quyết những cái phần vùng đầu mặt của chúng ta, cũng như là cái phần trên của chúng ta. Vì vậy mà chúng ta tác động vào nhất là cái vùng C7 và T1, nó phản chiếu của bàn tay, cổ tay. Chúng ta tác động dò tìm điểm đau, và sau đó chúng ta cũng tác động vào cái vùng sống tay này, nó cũng phản chiếu cái sống lưng, và nơi đây chúng ta dò tìm điểm đau. Chúng ta lại tiếp tục tác động vào những cái vùng phản chiếu khác. Thí dụ như chúng ta có cái phản chiếu của bàn tay ở trên vùng ngực, chúng ta dò tìm điểm đau, và ngay sau lưng của chúng ta cũng có phản chiếu của hai bàn tay, chúng ta cũng dò tìm điểm đau. Rồi chúng ta tiếp tục tác động vào vùng chân, cổ chân cũng là cổ tay, chúng ta tác động dây tìm điểm đau. Chúng ta tác động kỹ vào cái vùng mu bàn chân, rồi chúng ta tác động vào cái vùng ngón chân cái. Chúng ta dò tìm ở các khớp, và chúng ta dây vào cả cái kẽ ngón chân cái và ngón trỏ. Nếu có cây lan, chúng ta sẽ dùng để lan vào những nơi vừa tác động, và chúng ta cũng lan vào lòng bàn tay. Và nếu có được cây búa lớn, chúng ta sẽ dùng búa gõ nhẹ vào lòng bàn tay, sẽ rất là hiệu quả. Sau khi tác động xong, chúng ta sẽ dùng ngải cứu hoặc máy sấy tóc, chúng ta hơ qua. Nói chung, chúng ta có rất nhiều điểm phản chiếu đồng ứng với bàn tay, cổ tay. Và chúng ta khi tìm được điểm đau, đó là sinh huyệt, là cái điểm có thể giúp cho chúng ta giải quyết được căn bệnh của mình. Nếu bị đau nhức quá, chúng ta có thể làm thêm bộ huyệt nhất, chỉ có 4 huyệt thôi. Đó là huyệt 39, chân mũi kéo ra nằm trên mép nhăn má miệng, chỉ có ở bên trái. Kế đến là huyệt 45, từ huyệt 61 kéo vào bên trái, bên phải. Kế đến là huyệt 43, nằm ngang với
huyệt 45 và trên sống mũi. Và cuối cùng là huyệt 300, nó nằm ở cái đường mép 3/4 ở trên trán và mép trong tròng đen con mắt kéo lên bên trái, bên phải. Đó là tất cả các bước chúng ta cần thực hiện. Khi bị tê tay, đau nhức tay thì chúng ta nên chữa trị, không để quá trễ. Và như bác sĩ Tăng Hà Nam Anh đã nói thì chúng ta không để cho bàn tay đến nó bị co rút. Vì khi mà nó bị co rút cơ như vậy á, cái ngón cái mất khả năng cầm nắm. Và một cái thiệt thòi cho chúng ta là chúng ta không thể đếm tiền được. Vì vậy mà chúng ta phải chữa trị ngay thôi các bạn. Một cái điều mình muốn nhắc với các bạn là chúng ta luôn phòng bệnh hơn chữa bệnh. Mỗi ngày chúng ta nên 12 động tác xoa mặt, 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết, dây massage bàn tay, bàn chân để khai thông khí huyết, thì chúng ta không lo lắng về cái hội chứng ống cổ tay này. Mình mong là các bạn nắm bắt được những cái chia sẻ của mình, và cảm ơn các bạn đã lắng nghe.